chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho mấy bạn cách làm slime nha. Rồi, đầu tiên là mình cho hồ vào. Mấy bạn muốn cho bao nhiêu cũng được. Mình thì cho nửa chai thôi, cho nhiêu thôi để dành mình mai mốt mình làm nữa. Sau đó các bạn mình quên chuẩn bị nước nữa, để mình kêu em của mình lấy nước cho mình. Cầm nước giùm rồi. Rồi đây lúc đó để mình cho màu vào rồi một chút mình cho nước nha mấy bạn. Rồi mình khuấy lên. Ô Maria là bình minh vậy đó. Rồi sau đó mình sẽ dính một miếng nước. Mình sẽ cho 2 muỗng đi. Thôi cho thêm. Khuấy lên. Sau đó mình sẽ cho một miếng dung dịch, 1 giọt dung dịch vô miệng, 2 giọt, 3 giọt, 4 giọt, 6 giọt. Mình sẽ cho 6 giọt dung dịch vô miệng vào. Sau đó mình khuấy đều. Nè mấy bạn thấy không? Nó đã dính lại rồi đấy. Slime của mình nó hơi nhỏ nha mấy bạn. Để mình cho thêm miếng màu nữa. Biến khỏi bột bột vào. Cho thêm 1 giọt dung dịch vô miệng vào. Khuấy đều lên nha mấy bạn. Của mình nó chưa có đạt, còn xanh. Sau đó các bạn đổ nước ra. Nó được cái gì rồi? Mình sẽ cho thêm dung dịch ra miệng. Khuấy nó lên. Giờ nó sẽ dính lại như thế này đây. Mình ra đó. Kéo ra. Rồi. Mình sẽ lấy ra chơi thử nha. Để mình trúy. Wow, rất là đẹp luôn.
bạn trong những video lần sau nhé.